Khi bình minh vừa ló dạng, Cờ Tan bước ra từ bóng cây, mắt sắc bén quan sát, bắt đầu một hành trình sinh tồn trong rừng đầy mù sương. Cờ Tan mang một khúc gỗ lớn, mài những cây gai nhọn với công cụ bằng đá, vẻ mặt tập trung, anh đang chuẩn bị làm bẫy săn bắt. Cờ Tan buộc dây được làm từ những sợi thực vật, kéo cây gỗ có gai lên cây, anh hài lòng khi bẫy dần hình thành trong rừng xanh. Cờ Tan đặt mồi thịt dưới bẫy, nấp sau bụi cây, tim đập mạnh, hồi hộp chờ cuộc thử thách sinh tồn. Một con hổ lén lút tiến gần, mắt sáng rực, Cờ Tan quan sát từ nơi ẩn nấp, căng thẳng tăng cao trong từng nhịp đập. Hổ ngửi thấy mồi, liền tiến sát, Cờ Tan nắm chặt dây, tay run nhẹ, sẵn sàng kích hoạt bẫy sinh tồn. Hổ cắn mồi, Cờ Tan kéo dây nhưng bẫy trượt, hổ bỏ chạy, Cờ Tan thất vọng, từ nơi ẩn nấp anh suy ngẫm về chiếc bẫy của mình. Cờ Tan kiểm tra bẫy, nhận ra nó cần phải được cải tiến, anh bắt đầu thu gom đá để thiết kế lại chiếc bẫy của mình. Cờ Tan đẩy tảng đá lớn vào vị trí mới, vẻ mặt quyết tâm, bắt đầu chế tạo bẫy tinh vi hơn nhằm chống thú dữ. Cờ Tan đặt mồi mới, anh liền nhảy lên một cành cây cao, quan sát con hổ khác tiến đến, một thử thách săn bắt mới lại tiếp diễn. Hổ ăn mồi, Cờ Tan lăn đá từ nơi nấp, hổ giật mình bỏ chạy, Cờ Tan khẽ cười với chiến thắng nhỏ đầu tiên. Cờ Tan nghỉ ngơi, trầm tư về nhịp thở của rừng xanh, anh đang lên kế hoạch để cải thiện về cái bẫy bắt thú hoang của mình. Cờ Tan thu gom những cây gỗ lớn, mang trên lưng, hơi thở nặng nhọc, anh nỗ lực vì sự sinh tồn trong rừng xanh sâu thẳm. Cờ Tan mài cọc gỗ, anh cắm cọc gai vào khúc gỗ lớn, tập trung hoàn thiện chiếc bẫy với những chi tiết sắc nét. Cờ Tan tiếp tục cắm cọc gai vào gỗ, hoàn thành bẫy gai, thể hiện một trí tuệ sơ khai. Cờ Tan buộc dây, kéo bẫy lên cây, thêm đá để kìm giữ dây, anh hết sức nỗ lực để hoàn thiện bẫy thú. Lần này hổ lại mò đến, bẫy đã phát huy tác dụng, rơi trúng hổ, ghim người nó xuống. Tại một chiếc bẫy gai khác, một con hổ nữa cũng bị sa hố, Cờ Tan kéo xác nó lên, cả đàn trồn xuất hiện tranh nhau con mồi. Cờ Tan quan sát kỹ đàn trồn từ bụi cây, anh ta trầm tư, nảy ra một ý tưởng cho cuộc sống săn bắn mới. Cờ Tan liền đào hố lớn với dụng cụ bằng đá và tay, mồ hôi chảy nhễ nhãi, anh quyết tâm xây bẫy để bắt trồn. Cờ Tan hoàn thành hố sâu, xung quanh cắm cọc nhọn, chặt canh phủ miệng hố, hài lòng với sự ngụy trang khéo léo của chiếc bẫy. Cờ Tan phủ kín hố bằng lá cây, trồn bị mồi dụ rơi vào bẫy gai, Cờ Tan từ chỗ nấp reo mừng với chiến thắng đầu tiên. Cờ Tan kéo trồn lên, mang về hang, hài lòng, anh bắt đầu công việc quản thực phẩm để sử dụng lâu dài. Cờ Tan đốt lửa sưởi ấm, treo trồn trên giá gỗ, thư giãn nghỉ ngơi sau một ngày săn bắt. Cờ Tan bắt đầu một công việc mới, anh đào một cái hố sâu hơn, cắm đầy cọc nhọn dưới đáy, anh đang tập trung xây bẫy để bắt lợn rừng. Cờ Tan ngụy trang hố sâu, lợn rừng rơi vào bẫy gai, Cờ Tan kéo xác về hang, chiếc bẫy thú đã phát huy hiệu quả. Cờ Tan chế biến lợn rừng, treo trên giá, ăn thịt nướng, anh rất hài lòng trong cuộc sống săn bắt của mình. Có tiếng sư tử gầm vang đến gần mồi, Cờ Tan từ hang ẩn nấp, tim đập nhanh, căng thẳng tăng trong chờ đợi. Cờ Tan đốt lửa từ chỗ nấp để đuổi sư tử vào bẫy, sư tử chạy trốn, Cờ Tan tự hào với bẫy thông minh. Cờ Tan ngồi bên đống lửa, mài gỗ thành giáo nhọn, trầm tư, anh đang chế tạo thêm công cụ dùng để săn bắt. Cờ Tan hoàn thành chiếc giáo nhọn, thử cầm, tự hào, ánh lửa phản chiếu cảm xúc của anh thật là khó tả. Cờ Tan đặt bẫy giáo với mồi, lợn rừng rơi vào hố gai, Cờ Tan từ nấp reo mừng vì một chiến thắng lớn hơn. Cờ Tan mang lợn rừng về, nướng thịt bên lửa, ăn mừng nhưng vẫn cảnh giác quan sát mọi mối nguy hiểm đang rình rập. Đàn trồn tranh mồi cũ, một con sư tử khác chạy ra từ trong hang đuổi chúng đi, Cờ Tan được thêm cơ hội học hỏi sinh tồn từ rừng. Cờ Tan đốt đuốc từ chỗ nấp để dụ sư tử chạy trốn, anh quan sát và thể hiện kỹ năng tự bảo vệ lãnh thổ của mình. Cờ Tan trở lại hang, suy ngẫm về sức mạnh của lửa trong sinh tồn nơi chốn rừng sâu, vẻ mặt anh biểu hiện sự trầm tư. Cờ Tan cải tiến giáo dài và sắc hơn, với vẻ mặt tập trung, ánh lửa làm nổi bật sự tiến hóa công cụ từ thời cổ đại. Cờ Tan đặt bẫy kết hợp dụ hổ,
Hổ rơi vào hố gai, Cờ Tan từ chỗ nấp quan sát, khuôn mặt hài lòng với chiếc bẫy của mình. Cờ Tan kéo xác hổ về, bảo quản để ăn dần. Đêm buông xuống, tiếng thú rừng làm tăng nhịp căng thẳng của chốn hoang sâu. Cờ Tan dựng hàng rào cọc gai quanh hang, chiến lược, xây hệ thống bẫy thú hoang và cũng là để bảo vệ nơi ở của mình. Cờ Tan thử nghiệm hàng rào, chồn va vào và chạy trốn. Hàng rào đã phát huy tác dụng, củng cố cho cuộc sống sinh tồn. Một con sư tử lớn va vào hàng rào, Cờ Tan kích hoạt bẫy phụ từ hang, sư tử bỏ chạy, khoảnh khắc đối đầu thật là kịch tính. Con sư tử khiếp sợ bỏ chạy mất hút, Cờ Tan đứng hiên ngang, tự hào cảm nhận nhịp đập hoang dã của rừng xanh. Cờ Tan hái trái cây rừng, cân bằng cuộc sống sinh tồn, hòa hợp thiên nhiên trong ánh bình minh của thời tiền sử. Cờ Tan đang mơ về một cộng đồng, anh sẵn sàng chia sẻ thức ăn bằng những gì mà thành quả lao động mà anh có được. Cờ Tan đang cải tiến bẫy treo với cơ chế tự động, sáng tạo, thể hiện sự tiến hóa với trí tuệ sơ khai. Cờ Tan thử thêm chiếc bẫy có sự cải tiến hơn, lợn rừng bị rơi vào, một phương thức săn bắt mới nữa thành công. Đêm xuống, Cờ Tan ngồi bên lửa, trầm ngâm suy nghĩ về hành trình sinh tồn trong rừng của mình. Một đàn sư tử mới xuất hiện đi săn mồi, Cờ Tan từ chỗ nấp xa, anh lại lên kế hoạch về chiếc bẫy nữa nhằm chống thú dữ. Cờ Tan đào một cái hố lớn nhiều lần, lót gai nhọn, thông minh, chuẩn bị bẫy cho cả đàn thú lớn từ xa. Đàn sư tử bị rơi vào hố gai và bị kẹt lại đó, Cờ Tan từ chỗ nấp xa quan sát, anh vô cùng tự hào về chiến công của mình. Kết quả săn bắt đạt nhiều thắng lợi, Cờ Tan học cách bảo quản thịt, xây dựng nơi cất giữ để sử dụng lâu dài. Cờ Tan khám phá hang sâu, anh ghi nhớ lại cách làm bẫy bằng việc lấy than để vẽ các hình thù lên vách đá. Cờ Tan với vẻ mặt trầm ngâm, nhìn ra cánh rừng mở rộng, anh như muốn chinh phục tất cả. Cờ Tan giờ đây đã là chủ của nơi này, nhưng anh luôn tôn trọng nhịp sống hoang dã. Anh tự nhủ rằng thống trị nhưng tôn trọng. Cờ Tan đứng trên đồi cao, nhìn rừng cây ngút ngàn, tóc bay trong gió, khoảnh khắc hùng vĩ của cuộc sinh tồn từ thời tiền sử. Nhịp đập rừng xanh, nơi chứng kiến sự sinh tồn bằng trí tuệ của loài người từ thuở sơ khai. Bình minh từ những cánh rừng, với chim bay và tiếng hót như muốn nhắn gửi cho muôn loài hãy cùng sống chung dưới một mái nhà. Và hãy cùng chúng tôi khám phá kho tàng trí thức nhân loại để hiểu thêm về trí tuệ cổ xưa. Tập phim này là một minh chứng sống động, khẳng định trí thông minh đã có từ thời tiền sử, họ là tổ tiên của con người chúng ta ngày nay. Những người tiền sử họ luôn hòa mình và sống thuận với tự nhiên, thế hệ ngày nay cũng cần phải như vậy. Hãy cùng nhau chung tay bảo vệ thiên nhiên, gìn giữ màu xanh của rừng, sự trong lành của nước và hơi thở của trái đất cho nhiều thế hệ mai sau. Xin trân trọng cảm ơn các bạn đã xem và đồng hành cùng nhịp đập rừng xanh. Xin hãy nhấn đăng ký kênh ngay để khám phá thiên nhiên, hành trình ngược về tiền sử và cùng bảo vệ môi trường.